Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm chuẩn bị tốt về phương án nhân sự cho Đại hội 14. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nêu rõ để chuẩn bị cho Đại hội Đảng 14 phải chuẩn bị tốt về phương án nhân sự, phải có bộ máy tốt, đội ngũ cán bộ tốt để hoàn thành được mục tiêu, yêu cầu. Ngày 3 tháng 8, sau khi kết thúc hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đã chủ trì họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc chia sẻ cảm nghĩ của mình nhân sự kiện quan trọng Ban chấp hành Trung ương Đảng. Tín nhiệm bầu giữ chức Tổng Bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm cho biết nhận được những lời chúc mừng, bày tỏ tình cảm và giao nhiệm vụ. Ông rất xúc động và chân thành cảm ơn tình cảm của đồng chí, đồng bào, bạn bè quốc tế. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nhận thức đây là trọng trách rất lớn trước Đảng, nhân dân, trước đất nước kiên cường, bất khuất, trước lịch sử hàng ngàn năm văn hiến, trước những thành quả có tính kỳ tích của Đảng ta đã giành được trong 94 năm qua và sẽ lãnh đạo toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đạt được sự tin tưởng, kỳ vọng của cán bộ, đảng viên, nhân dân vào sự phát triển mạnh mẽ của đất nước trong thời gian tới. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nêu rõ chúng ta đã đi qua 2 trên 3 chặng đường thực hiện nhiệm vụ nghị quyết Đại hội 13 của Đảng. Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến rất nhanh, phức tạp, có nhiều khó khăn, thách thức, theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, nhiệm vụ rất nhiều, rất bề bộn, cần có sự nỗ lực, cố gắng vượt bậc, sự đoàn kết dân tộc, chung tay đồng lòng trong toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nhấn mạnh không có gì bằng sự đoàn kết, thống nhất. Sự đoàn kết, thống nhất là sức mạnh của chúng ta. Rất vui mừng sự đoàn kết, thống nhất từ trong Đảng, Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương đã được lan tỏa, tiếp tục phát huy, khơi dậy tốt đẹp. Đây là sức mạnh của Đảng, quốc gia chúng ta để vượt qua nhiều khó khăn, thử thách, đạt thắng lợi mục tiêu của Đảng ta đã đề ra. Chắc chắn là tương lai phát triển đất nước chúng ta sẽ tươi sáng theo con đường Đảng ta đã vạch ra, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nhấn mạnh. Trả lời câu hỏi về những nhiệm vụ ưu tiên ở cương vị mới, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm cho biết ưu tiên thứ nhất là trước mắt sẽ rà soát, đánh giá lại các chỉ tiêu Đại hội 13 đề ra để có giải pháp bứt phá, có bước chuyển động nhanh, tăng tốc thực hiện mục tiêu. Chúng ta chỉ còn hơn 1 năm nữa nên yêu cầu về tăng tốc thực hiện các chỉ tiêu Đại hội Đảng 13 đề ra để về đích sớm là ưu tiên quan trọng, Tổng Bí thư. Chủ tịch nước bày tỏ sự quyết tâm. Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, ưu tiên thứ hai là chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng. Thời gian không còn nhiều, nhưng có rất nhiều công việc cần triển khai nên theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm, các tiểu ban chuẩn bị Đại hội 14 phải tích cực chuẩn bị để hoàn thiện văn kiện phục vụ cho Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng. Đồng thời, phải chuẩn bị tốt về phương án nhân sự. Chúng ta phải có bộ máy tốt, đội ngũ cán bộ tốt để hoàn thành được mục tiêu, yêu cầu. Đó là công việc cần tập trung, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm nêu rõ. Chàng trai Đồng Nai cưới cô giáo chủ nhiệm cũ và cuộc hôn nhân 10 năm bất ngờ. Chuyện tình giữa chàng trai và cô giáo chủ nhiệm cũ từng gây xôn xao mạng xã hội. Cuộc hôn nhân của họ cũng có nhiều điều bất ngờ thú vị. Nguyễn Dương Kim Long, 34 tuổi và Lê Nguyễn Như Ý, 42 tuổi, cùng sống và làm việc tại Đồng Nai. Họ từng gây xôn xao mạng xã hội với chuyện tình cô, cho đẹp như mơ. Từ mối quan hệ cô giáo, học sinh, họ trở thành vợ chồng. Tình ngắn bất ngờ sau nhiều năm lạc nhau. Như Ý tốt nghiệp trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh năm 2005. Cùng năm đó, cô được phân công giảng dạy môn hóa ở một trường trung học phổ thông. Năm ấy, Kim Long học lớp 10 và Như Ý là giáo viên dạy hóa của anh. Năm 2006, Như Ý được phân công làm giáo viên chủ nhiệm của lớp Kim Long. Trong mắt Như Ý, anh chàng là cậu học sinh ngoan ngoãn, hiền lành, khá hài hước, lém lỉnh. Vào mỗi cuối giờ, Kim Long thường đến gặp cô giáo chủ nhiệm nhờ tư vấn tình yêu. Anh mạnh dạn đổi cách xưng hô từ cô cho thành chị, em với lý do cô hơn em có mấy tuổi. Là giáo viên chủ nhiệm, Như Ý nghiêm khắc yêu cầu Kim Long không nên yêu đương để tập trung vào học tập. Năm 2007, khi Kim Long bước sang lớp 12, Như Ý xin nghỉ dạy ở trường, chuyển sang làm việc ở công ty tư nhân. Cô không giữ liên lạc với bất kỳ học sinh nào, kể cả Long. Có mấy dịp ngày 20 tháng 11, Long đến nhà mình chúc mừng nhưng mình đều nhờ ba ra từ chối khéo. Lâu dần, anh ấy cũng không đến nữa, Như Ý kể. Năm 2013, sau nhiều năm mất liên lạc, Kim Long vô tình tìm được Facebook của Như Ý. Anh chủ động nhắn tin hỏi thăm và tin nhắn đầu tiên của anh khiến Như Ý nhớ đến giờ, cô còn nhớ cậu học trò này chứ. Lúc ấy, mình không nhớ ra Long là ai, vào trang cá nhân xem ảnh cũng không nhận ra. Mãi đến khi Long và mấy bạn học sinh cũ cùng nhắn tin hỏi thăm, hẹn gặp đi ăn, cô trò mới nhận ra nhau. Như Ý chia sẻ, cả hai giữ liên lạc, trò chuyện với nhau nhiều hơn. Một cách rất tự nhiên, những buổi uống cà phê, đi dạo tâm sự, chia sẻ về công việc, cuộc sống bắt đầu. Vào một ngày rét buốt, Kim Long tỏ tình với Như Ý, em làm gấu của chị nha.
Như Ý đồng ý, nhưng trong lòng vẫn mang theo nỗi lo về khoảng cách tuổi tác và thành kiến xã hội về mối quan hệ cô trò trong quá khứ. Chuyện tình cô trò được gia đình Kim Long ủng hộ, nhưng gia đình Như Ý nhất quyết phản đối. Ba mẹ mình lo con gái lấy người nhỏ hơn 8 tuổi lại là học trò cũ thì sau này sẽ khổ. Nhưng tính mình lì lợm, muốn gì là làm bằng được, ba mẹ càng cấm lại càng yêu. Sau này, ba mẹ mình tạm chấp nhận cho hai đứa cưới nhau, nhưng thực tâm bên trong vẫn phản đối. Đến tận ngày tụi mình làm đám hỏi, ba mẹ mình vẫn không vui. Như Ý tâm sự, không chỉ gia đình, cặp đôi còn vấp phải sự gièm pha của xã hội. Như Ý từng muốn chấm dứt tình cảm để thoát khỏi những rắc rối này, nhưng Kim Long một lòng níu kéo. Anh ấy luôn đứng ra bảo vệ mình, nắm chặt tay mình, hãnh diện khoe với mọi người rằng mình là bạn gái anh ấy. Kể từ lúc yêu cho đến giờ, anh luôn chứng minh cho mình thấy cuộc hôn nhân này là đúng đắn. Như Ý chia sẻ, năm 2014, cặp đôi chính thức làm đám cưới, cùng nhau xây dựng tổ ấm hạnh phúc, cưới được người chồng tuyệt vời. 10 năm về chung một nhà, Như Ý luôn thấy may mắn khi cưới được người chồng tuyệt vời, sinh được một bé gái ngoan ngoãn, tình cảm và có cuộc hôn nhân hạnh phúc. Mình là một người cá tính, còn Long rất điềm tĩnh và kiên nhẫn. Dù có lúc mình bướng bỉnh, anh vẫn ở đó đợi mình bình tĩnh lại để giải quyết vấn đề. Anh ấy chưa bao giờ to tiếng với mình. Đôi khi mình nghĩ cuộc hôn nhân này thực sự là duyên trời xe, giống như câu nói, đã là của nhau thì đi một vòng trái đất vẫn thuộc về nhau. Như Ý tâm sự, Kim Long là người đàn ông tình cảm, yêu vợ thương con. Thời điểm Như Ý sinh nở, dù đi làm ca kíp vất vả, nhưng anh luôn dành thời gian giúp vợ chăm con, quán xuyến việc nhà. Đến giờ, con mình được 8 tuổi, anh ấy vẫn sẵn sàng cả thế giới này để anh lo. Mẹ con em chỉ việc sống vui, sống khỏe. Mỗi lúc anh ấy ở nhà, mình không phải làm việc gì, mọi thứ đều có anh ấy sắp xếp chu toàn. Như Ý chia sẻ, trở thành trụ cột gia đình, Kim Long thay đổi rất nhiều. Anh sống tình cảm, có trách nhiệm, luôn vun vén cho tổ ấm nhỏ. Ở bên anh, Như Ý tìm thấy cảm giác bình yên, an toàn. 7 năm qua, Kim Long cũng dần chứng minh cho gia đình Như Ý thấy lựa chọn của cô là đúng đắn. Với sự lễ phép, biết cách cư xử, anh rất được lòng nhà vợ. Như Ý cũng là nàng dâu được gia đình chồng quý mến. Như Ý hiện làm ở bộ phận kiểm tra chất lượng sản phẩm của một công ty, còn Kim Long là trưởng ca của một công ty ở huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai. Cả hai đã xây được căn nhà mới, nơi họ ngày ngày vun đắp để tình yêu thiên nở rộ. Đột kích xảo huyệt bắt nhóm lừa đảo quốc tế tại Tam Giác Vàng. Đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng được mệnh danh là bất khả xâm phạm do người nước ngoài chủ mưu cầm đầu. Băng nhóm đã thiết lập một đế chế để lừa đảo riêng. Khi cảnh sát ập vào, cả trăm người bỏ chạy tán loạn, nơi bất khả xâm phạm. Ngày 8 tháng 8, Công an Hà Tĩnh cho biết đơn vị đang tạm giữ Hoàng Bích Ngọc, 30 tuổi, trú thành phố Hải Phòng, cùng 154 người để điều tra hành vi liên quan đến hoạt động mua bán người và lừa đảo qua mạng với quy mô đặc biệt lớn tại đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng, tỉnh Bô Keo, Lào. Chuyên án này được Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an Hà Tĩnh chủ trì, phối hợp Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh, Bộ Công an và các cơ quan, đơn vị của nước bạn Lào thực hiện. Công an Hà Tĩnh cho biết, từ đầu năm 2024, đơn vị liên tục nhận được nhiều đơn trình báo bị lừa hàng tỷ đồng với cùng phương thức giống nhau. Cùng với đó, nhiều gia đình có con bị lừa bán sang Lào với lời hứa việc nhẹ, lương cao cũng gửi đơn trình báo. Đặc biệt, nhiều người khi sang Lào bị cưỡng bức tham gia thực hiện các hoạt động phạm tội, muốn về nhưng không thể do, bị thu hết giấy tờ và bị quản lý chặt chẽ. Sau khi xác minh, công an đã lập chuyên án để hỗ trợ giải cứu. Cảnh sát xác định, cuối năm 2023, các đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại khu vực Đông Nam Á như Campuchia, Philippines, Malaysia, Myanmar chuyển địa bàn hoạt động sang đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng tại tỉnh Bô Keo, Lào. Các nhóm đối tượng đã móc nối với người Việt Nam đã từng tham gia tổ chức lừa đảo qua mạng do người nước ngoài cầm đầu hoạt động tại các nước để thực hiện chiến thuật dùng người Việt. Lừa người Việt, nhóm người bắt đầu lôi kéo, dụ dỗ, lừa những người Việt Nam nhập cảnh trái phép với chính sách lương hấp dẫn 18 đến 30 triệu đồng để thực hiện hành vi lừa đảo. Trong thời gian ngắn, nhóm đối tượng đã thành lập một băng nhóm, thực hiện đế chế riêng tại khu vực được mệnh danh là thiên đường của tội phạm, đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng. Nhóm đối tượng ăn, sinh hoạt tập trung trong những tòa nhà cao tầng ở đặc khu kinh tế Tam Giác Vàng, lừa đảo theo kịch bản có sẵn. Lấy danh nghĩa là một doanh nghiệp được cấp phép hợp pháp trong đặc khu, nhóm đối tượng tổ chức bài bản theo mô hình công ty với đầy đủ bộ phận quản lý, điều hành. Chúng phân chia thành tổ, nhóm, hoạt động theo quy chế, nội quy do những kẻ chủ mưu, cầm đầu đặt ra với cấp dưới, phân chia lợi ích theo lương tháng và phần trăm số tiền mỗi đối tượng lừa được của bị hại. Những người làm việc tại đây được đào tạo, hướng dẫn để thực hiện theo nhiều kịch bản được soạn thảo rất công phu từ trước đó. Theo kế hoạch có sẵn, các đối tượng sử dụng và xây dựng tài khoản Facebook ảo, mạo danh là những người thành công, giàu có, doanh nhân thành đạt, thường xuyên đăng tải hình ảnh ăn chơi, du lịch làm cho tài khoản ảo này giống thật để kết bạn, làm quen, tạo lòng tin với nhiều người ở Việt Nam.
Nhóm nạn nhân hướng đến là phụ nữ có điều kiện về kinh tế hoặc có nhiều mối quan hệ xã hội, với các bẫy tâm lý được dàn dựng tinh vi. Khi gây dựng được mối quan tình cảm, gây dựng sự tin tưởng với các bị hại, nhóm đối tượng bọn sẽ lôi kéo, rủ dê họ đầu tư kinh doanh trên mạng để hưởng phần trăm hoa hồng cao, lợi nhuận. Thời gian đầu hoạt động này mang đến cho các bị hại những khoản lợi nhuận rất tốt nên sẽ ngày càng đầu tư vào với số tiền ngày càng nhiều hơn. Đến lúc không thể đầu tư thêm thì các đối tượng sẽ giết khách bằng cách tạo ra nhiều lý do khác nhau để cắt liên lạc, từ đó chiếm đoạt tiền bị hại đã đầu tư vào. Với phương thức đó, trong 2 năm hoạt động, tổ chức tội phạm quốc tế này đã thực hiện hàng chục nghìn bị hại, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng. Vào Sao Việt tóm gọn 155 đối tượng. Công an Hà Tĩnh cho biết, trong giai đoạn 1 hồi tháng 5, đơn vị phối hợp với các đơn vị giải cứu thành công 36 người về nước an toàn, đồng thời bắt giữ 4 đối tượng về hành vi mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Từ đây, Ban chuyên án Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Bộ Công an, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh và nhà chức trách nước bạn Lào lên kế hoạch phá án với phương châm vây giáp chặt vòng ngoài, đột kích vòng trong. Ngày 30 tháng 7, mưa lớn, nguy cơ sạt lở núi có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Nhưng những chiến sĩ tinh nhuệ của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh cùng các đơn vị nghiệp vụ lên đường thực hiện nhiệm vụ. Đến nơi, ban chuyên án gặp khó khăn khi đây là một đặc khu kinh tế có tính chất đặc thù và có luật đặc khu riêng. Người ngoài muốn vào được rất khó vì phải có giấy tờ tùy thân chứng minh công việc tại đây. Ngoài ra, tại khu vực này có hơn 200 cao ốc, mỗi tòa nhà 20 đến 25 tầng với hàng trăm nghìn người sinh sống và làm việc. Mặt khác, tại mỗi tòa nhà có một đội bảo vệ riêng, chúng có vũ khí, sẵn sàng tấn công khi phát hiện người nghi vấn và lạ mặt không có giấy tờ ra vào xâm nhập. Xác định vị trí hoạt động của nhóm đối tượng và đột nhập vào bên trong là điều rất khó. Nhưng với sự hợp đồng tác chiến chặt chẽ của lực lượng nghiệp vụ Công an Việt Nam, Công an Lào, sau khi lên kế hoạch chi tiết, bài bản, rạng sáng mùng 2 tháng 8, ban chuyên án quyết định xuất kích. Khi thành công đột nhập qua vòng vây của bảo an, nhiều trinh sát tiếp cận được văn phòng làm việc của các đối tượng. Cảnh sát xác định nhóm này làm việc từ tầng 3 đến tầng 11 của tòa nhà nên sau khi phát hiện có cảnh sát, nhiều người đã lập tức bỏ chạy tán loạn. Nhóm này cố gắng tẩu tán, tiêu hủy công cụ phạm tội, cố thủ tại phòng sinh hoạt chung, trèo ra các ban công ẩn nấp hoặc trà trộn vào số người nước ngoài đang làm việc cùng tòa nhà. Hơn sau 4 giờ truy bắt của lực lượng Công an Việt Nam và Công an Lào, các đối tượng chủ mưu, cầm đầu cũng như các nhân viên người Việt đã sa lưới. Tại đây, lực lượng chức năng đã bắt giữ 155 đối tượng, thu giữ gần 100 quyển hộ chiếu, 74 viên hồng phiến, 18.900 nhân dân tệ, hàng chục máy tính và gần 500 điện thoại cùng hàng nghìn sim điện thoại không chính chủ. Trong đó, Hoàng Bích Ngọc sau khi biết thông tin đã bỏ trốn về Việt Nam. Nhưng khi đến sân bay Nội Bài đã bị công an bắt giữ. Đối tượng tên NTH khai trong thời gian qua đã tiến hành lừa đảo đối với hơn 200 người Việt Nam, trong số đó có người từng bị lừa đến 5 tỷ đồng. Với doanh số từ 7 đến 11% dựa trên số tiền chiếm đoạt được, trung bình mỗi tháng NTH sẽ nhận được tối thiểu từ 8.000 đến 10.000 nhân dân tệ, tương đương với 25 triệu đến 36 triệu tiền Việt Nam. Đại tá Phạm Thanh Phương, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết đây là một bộ máy tổ chức lừa đảo chuyên nghiệp, xuyên biên giới hoạt động trên không gian mạng, do người nước ngoài quản lý chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn nạn nhân Việt Nam. Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an Việt Nam, Công an Lào. Thành công của chuyên án là kết quả của sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ Việt Nam và Lào, góp phần ổn định tình hình chính trị, trật tự an toàn xã hội của hai nước Việt, Lào. Nhiều người nước ngoài thuê nhà trồng cần sa trái phép tại Bình Thuận. Tình hình trồng cần sa trên địa bàn tỉnh Bình Thuận diễn tiến phức tạp, khó phát hiện và có cả người nước ngoài thuê nhà để trồng cần sa trái phép. Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận vừa có báo cáo sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 36/CT/TVK của Bộ Chính trị về tăng cường, nâng cao hiệu quả công tác phòng, chống và kiểm soát ma túy, phức tạp ma túy từ Tam Giác Vàng. Trong những năm gần đây, hoạt động sản xuất ma túy tại khu vực Tam Giác Vàng diễn biến phức tạp, nhất là số lượng ma túy tổng hợp, trở thành nguồn cung cấp chính cho thị trường ma túy bất hợp pháp ở châu Á. Ma túy được vận chuyển từ Tam Giác Vàng đi các nước, đặc biệt qua Việt Nam đến nước thứ ba, các đối tượng vùng giáp biên và vùng trọng điểm về hoạt động mua bán, vận chuyển ma túy như tại thành phố Hồ Chí Minh mở rộng tiêu thụ ma túy đến các tỉnh lân cận, đồng thời tìm nơi cất giấu, kho bãi trung chuyển ma túy đi các địa bàn khác. Trong đó, Bình Thuận là địa bàn đang phát triển kinh tế, dịch vụ du lịch và là nơi các đối tượng tội phạm ma túy hướng đến gia tăng hoạt động. Tình trạng ma túy trôi dạt trên biển được phát hiện thu giữ với số lượng lớn vẫn còn diễn ra. Tính đến tháng 6 năm 2024, toàn tỉnh có 1.561 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý, phần lớn ở lứa tuổi thanh thiếu niên. Không có việc làm hoặc việc làm không ổn định, thường xuyên tụ tập sử dụng ma túy, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh, trật tự. Qua 5 năm, toàn tỉnh đã phát hiện, triệt phá 2.250 vụ trên 3.311 đối tượng phạm tội ma túy. Trong đó, Bộ đội Biên phòng trực tiếp triệt phá 145 vụ trên 160 đối tượng. Với vai trò nòng cốt trên mặt trận đấu tranh phòng, chống tội phạm ma túy, lực lượng công an đã phát huy tốt vai trò tham mưu là lực lượng tiên phong, đi đầu, nỗ lực nắm tình hình, đấu tranh hiệu quả với tội phạm về ma túy.
Viện Kiểm sát Nhân dân 2 cấp đã thực hành quyền công tố, kiểm soát việc giải quyết 1.899 vụ trên 2.633 bị can phạm tội ma túy. Tòa án Nhân dân 2 cấp đã thụ lý 2.180 vụ trên 2.913 bị cáo, giải quyết 2.060 vụ trên 2.834 bị cáo, đạt tỷ lệ 97,7%. Nhiều vụ trồng cần sa trong phòng ngủ. Tình hình trồng cần sa trên địa bàn tỉnh diễn ra phức tạp, khó phát hiện. Việc trồng cần sa với số lượng lớn tập trung ở miền núi, khu vực giáp ranh với tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu nơi ít người sinh sống. Cơ quan chức năng đã phát hiện, xử lý 13 vụ trồng cần sa, trong đó có 2 trường hợp là người nước ngoài thuê nhà để trồng cần sa. Cụ thể, Setko Dmitry quốc tịch Nga, tạm trú phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết trồng 27 cây cần sa, tàng trữ 3 kg cần sa khô, bị phát hiện ngày 24 tháng 12 năm 2021. Và Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên phạt Setko Dmitry 7 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Kusanarev Dmitry, quốc tịch Nga, tạm trú phường Hàm Tiến, Phan Thiết, trồng 7 cây cần sa, bị phát hiện ngày 23 tháng 8 năm 2022, đã xử phạt hành chính 3,5 triệu đồng và bị trục xuất khỏi Việt Nam. Ngoài 2 vụ trên, tháng 4, 2021, Công an Phan Thiết còn phát hiện ông Jeffrey, 55 tuổi, quốc tịch Canada, đang trồng cây cần sa tại nhà vợ là bà Hát ở xã Thiện Nghiệp. Làm việc với cảnh sát, ông Jeffrey khai trồng cần sa, mục đích trị bệnh và xuất trình một giấy phép của Canada với nội dung cho phép trồng không quá 25 cây cần sa để trị bệnh. Tuy nhiên, giấy phép này không có giá trị pháp lý tại Việt Nam. Cơ quan chức năng đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Southern Trường Xuân, công ty cổ phần cao su Thắng Lợi và nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 có phát sinh hoạt động mua bán, quản lý hóa chất, tiền chất ma túy, không có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh hóa chất, quản lý tiền chất công nghiệp sai quy định. 3 doanh nghiệp trên bị xử phạt vi phạm hành chính trên 80 triệu đồng. Ngoài ra có một đơn vị y tế bị mất cắp thuốc gây nghiện đã kiểm điểm rút kinh nghiệm đối với 5 cá nhân liên quan đến vụ việc. Tệ nạn ma túy tuy có chiều hướng được kiềm chế nhưng kết quả chưa bền vững, tội phạm ma túy tiếp tục gia tăng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến an ninh, trật tự. Tình hình trồng cây cần sa vẫn còn diễn ra. Một số cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và một số ít người đứng đầu chưa quan tâm đúng mức công tác phòng, chống và kiểm soát ma túy nói riêng, còn xem đây là nhiệm vụ của lực lượng công an, báo cáo nhấn mạnh. Lý do Nguyễn Đình Trung bị khởi tố, bắt tạm giam không chỉ làm xâm phạm đến hoạt động đúng đắn, bình thường của cơ quan, tổ chức, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Hành vi của Nguyễn Đình Trung còn xâm phạm đến danh dự, uy tín của nhiều cá nhân là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đình Trung, 66 tuổi, trú P, Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, Đà Nẵng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân. Để làm rõ hơn về vụ việc và rộng đường dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa thông tin thêm về vụ việc. Theo điều tra, cơ quan công an có đủ căn cứ xác định Nguyễn Đình Trung đã có hành vi soạn thảo, loan truyền nhiều đơn tố cáo, tố giác sai sự thật, bịa đặt gửi nhiều cơ quan tổ chức từ trung ương đến địa phương. Đơn cử liên quan đến vụ án Hồ Thị Nga, 50 tuổi, trú phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng cùng đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Vụ việc bắt đầu từ năm 2018 khi cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng tiếp nhận giải quyết tố giác về tội phạm của các nạn nhân gồm bà Lê Thị Hát, Hồ Thị D, ông Trần M và Trần Viết M cùng chú P, Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng tố cáo Hồ Thị Nga. Quá trình làm việc, các cơ quan tiến hành tố tụng của thành phố gồm cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án nhân dân và tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đều xác định nội dung tố giác của các đương sự nói trên đối với Hồ Thị Nga là giao dịch dân sự, không có dấu hiệu tội phạm. Mặc dù các bản án đã được cấp có thẩm quyền xét xử công khai, minh bạch và có hiệu lực pháp luật, thế nhưng sau phiên tòa, khi được các đương sự trên tiếp tục ủy quyền cho mình đi giao nộp hồ sơ các lô đất để khởi kiện dân sự, Nguyễn Đình Trung mặc dù không được tiếp cận bản gốc hồ sơ, không chứng kiến, không biết việc lập giấy ủy quyền, giấy giao quyền đứng tên đất của bà Hát, bà Chi, ông M do cơ quan nhà nước cấp, nhưng Trung tự cho rằng các giấy tờ trên đều được làm giả mạo dấu điểm chỉ vân tay nên các vụ việc đều có dấu hiệu tội phạm hình sự. Vì thế, đối tượng tiếp tục làm nhiều đơn tố cáo, tố giác về tội phạm sai sự thật liên quan đến lãnh đạo phường Hòa Xuân, cán bộ văn phòng công chứng, thậm chí cả lãnh đạo, cán bộ, cơ quan tiến hành tố tụng về các nội dung như không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội, làm sai lệch hồ sơ vụ án, giải quyết tố giác về tội phạm trái quy định pháp luật, không đưa tang vật vào hồ sơ vụ án, biển thủ tài liệu chứng cứ. Tuy nhiên, qua điều tra, tiến hành giám định hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra xác định nội dung Nguyễn Đình Trung tố cáo là hoàn toàn sai sự thật. Các giấy tờ giao nộp đúng với bản gốc được cơ quan chức năng lưu giữ. Các bà Hát, bà Chi, ông M cũng xác nhận không đưa giấy tờ giả và không cung cấp thông tin về nội dung các tài liệu trên là giả cho Trung, không ủy quyền hoặc nhờ Trung làm đơn tố giác về tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng xác định dù đã được cơ quan có thẩm quyền hướng dẫn theo quy trình, quy định nhưng Nguyễn Đình Trung vẫn cố tình lợi dụng quyền tự do ngôn luận của công dân, tự ý làm đơn tố cáo, tố giác bịa đặt, sai sự thật gửi nhiều cơ quan, tổ chức làm xâm phạm đến hoạt động đúng đắn, bình thường của cơ quan, tổ chức, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh, trật tự trên địa bàn. Đồng thời, hành vi trên còn xâm phạm đến danh dự, uy tín của nhiều cá nhân là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các cấp trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng cho biết, chỉ tính riêng từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 12 năm 2023, Nguyễn Đình Trung đã soạn thảo, ký trên 105 đơn tố cáo, tố giác về tội phạm, yêu cầu giải quyết tố cáo, tố giác, kiến nghị kết quả giải quyết sai sự thật gửi đến nhiều cơ quan, tổ chức từ trung ương đến địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng xác định hành vi của Nguyễn Đình Trung đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân quy định tại khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự nên tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để phục vụ điều tra. Được biết, Nguyễn Đình Trung từng có tiền án về tội hủy hoại tài sản an ninh quốc gia và bản thân Trung chia sẻ thông tin chưa được kiểm chứng lên mạng xã hội. Qua vụ việc này, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng khuyến cáo đến mọi người dân cần phải thận trọng, không được đăng tải hoặc chia sẻ những thông tin chưa được kiểm chứng lên mạng Internet cũng như các phương tiện truyền thông khác gây hoang mang cũng như phức tạp về tình hình an ninh trật tự.